gian biến mất, anh lại xuất hiện rồi đây. Và lần này sẽ là một make up look cực bánh bèo với style pink bling bling. Bắt đầu nào các anh em. Khi tạm thời bỏ qua quả đầu Azuma của mình nhé, tí nữa anh sẽ biến hình nó. Đầu tiên mình sẽ sử dụng một lớp mặt nạ gel để đắp mặt nạ trước đã nhé. Sản phẩm này của Na rất phù hợp để sử dụng trước khi chúng ta trang điểm đó. Thoa một lớp dày lên khắp toàn bộ gương mặt và với lớp mask này chúng ta chỉ cần chờ trong vòng 5 phút thôi nha. Sau đó sử dụng giấy khô lau đi sản phẩm trên da là ok, chứ không nên rửa sạch mặt với nước các bạn nhé. Bước cũng quan trọng trước khi trang điểm nữa đó là dưỡng mắt, để đôi mắt được cung cấp đủ ẩm này. Đầu sản phẩm bằng kim loại nên là khi massage mình cảm thấy rất là dễ chịu và thoải mái nữa. Mình đeo contact lens để đôi mắt đẹp hơn nhé. Đây là màu ghi sáng. Giờ mới thực sự là vào bước make up đây. Với sản phẩm kem lót của Too Faced, lần này mình sẽ lựa chọn cách apply bằng cọ chứ không dùng tay như mọi lần. Phương thức này cũng ok, chỉ cần lưu ý là cọ luôn sạch sẽ các bạn nhé. Sau đó mình mix nền của Beauty Blender với cream tạo bóng của Bobbi Brown trên chính khay pha nền được thiết kế đặc biệt trên thân cọ của kem nền luôn. Mình apply hỗn hợp đó lên da mặt, mình sẽ tan nửa mặt trước để các bạn dễ so sánh hơn nhé. Lớp nền đó có độ che phủ không phải là quá cao nhưng phù hợp với da của mình và tông màu cũng không quá trắng nữa. Khác với cả mọi lần là mình sẽ tan cả kem nền ở phần mắt nữa, điều mà mình thông thường sẽ không làm, nhưng hôm nay mình muốn áp dụng một phương pháp che khuyết điểm mới. Đó chính là sử dụng bút chì che khuyết điểm màu sáng hơn một chút để vẽ vào vùng thâm xéo ở bọng mắt. Mình chỉ cần tập trung vẽ ở vị trí đó, những phần xung quanh kem nền đã làm nhiệm vụ che trước đó rồi. Chúng ta sẽ che cả viền môi và những mạch máu không đều màu ở phần từ môi xéo xuống dưới hàm nữa nhé. Tiếp theo mình sẽ sử dụng cushion có màu tối để thay thế cho contour. Phương pháp này mình đã áp dụng rất nhiều lần rồi và thấy khá hiệu quả và dễ dàng thực hiện hơn là contour dạng cream hoặc là dạng stick. Đừng quên hai bên cánh mũi nữa nhé. Rồi mình sử dụng son để vẽ hai hình trái tim ở hai bên má thật là xinh. Hôm nay chúng ta sẽ để nguyên như này nhá. Đùa đấy, tất nhiên là mình sẽ phải blend chúng ra rồi. Phủ một lớp phấn bột ở khu vực phía trong của gương mặt để lớp nền được khô thoáng các bạn nhé. Giờ mình lại sử dụng luôn thỏi son này để làm base mask luôn cho tiện. Đầu tiên mình sẽ sử dụng màu nude để tan ở phần đầu mắt và phần đuôi mắt. Sau đó sử dụng màu tím hồng và cọ dẹt để kẻ một đường ngay sát nếp mí mắt. Lưu ý là cũng kẹp 1/3 đầu mắt và đuôi mắt thôi các bạn nhé. Chúng ta sẽ chừa lại ở phần giữa bầu mắt. Rồi mình tiếp tục dùng màu tím nâu và cọ kẻ liner để làm cho đường đó trở nên rõ nét hơn nữa. Và chính màu đó mình cũng kẻ một đường liner sát mí mắt.
Đây là highlight Fenty Beauty mà là mưa làm gió đợt gần đây. Mình sẽ tan highlight vào phần chính giữa bầu mắt và tan cao lên phần hốc mắt. Chính là vị trí mà từ đầu đến giờ chúng ta đã bỏ trống đấy. Sau đó thêm một chút nhũ hạt to hơn đè lên để hiệu quả được rõ rệt. Giờ thì kẹp mi và chút mascara thôi nào. Kẻ mắt nào anh em? Vì chỉ kẻ vào phần chân mi thôi nên là mình hay có thói quen chuốt mascara trước rồi mới kẻ liner. Còn bạn nào mà muốn kẻ liner to thì nên làm trước khi kẻ mi nha. Giờ tỉa tóp lại cho lông mày vào khuôn nào. Mình lựa chọn tông lông mày màu nâu cho kiểu make up này nên đã chọn kẻ mày và mascara mày có tông màu xem với nhau. Giờ mới dùng highlight đúng mục đích của nó này. Các bạn sẽ thấy gương mặt của mình lấp la lấp lánh. Nó sẽ cực kỳ phù hợp với cả bạn nào đam mê tiệc tùng đấy. Thêm một chút sticker lấp lánh cho make up của mình thêm nổi bật nhé. Thực ra đây là của nail nhưng mà mình thấy dùng lên mắt cũng khá là xinh ấy chứ. Cuối cùng mình làm mờ đường kẻ phần mí mắt để cho phần mắt được tự nhiên hơn và thoa lên môi một lớp son hồng đất mà mình đã sử dụng để làm màu má đó các bạn. Mình rất thích tận dụng một sản phẩm để làm nhiều chức năng. Sau khi tô son hết môi, mình lấy tăm bông để làm mờ phần viền môi cho tự nhiên. Rồi cuối cùng thêm màu hồng đất đậm hơn để tăng cho điểm nhấn. Đây là dòng son kem lì mới ra của Bobbi Brown đó các bạn. Ôi dồi ôi, cuối cùng cũng đã make up xong rồi. Giờ phải xử lý ngay cái quả tóc Azuma này thôi. Mình sẽ búi tóc cao lên và thả vài sợi buông lơi đằng trước. Việc làm xoăn tóc trước khi búi sẽ giúp cho các bạn có cảm giác tóc dày hơn và sẽ tạo độ phồng tự nhiên. Dream up a world of pirates, climb the highest tree. Vậy đã hoàn thành. Tên tên, một bánh đào chúa xuất hiện. Chúc các bạn sẽ thật xinh xắn với cả kiểu make up này. Mình sẽ quay trở lại vào tuần sau. Và các bạn nhớ nếu như ai vẫn chưa like và subscribe kênh YouTube của mình thì hãy thực hiện ngay. Và hãy nhớ là click vào biểu tượng quả chuông nữa nhé. Bye bye.